Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tánh không và con đường trung đạo. Tập 7. Hai cách hiểu thực tại. Trong tập trước, Dalai Lama đã lý giải vì sao luận sư Long Thọ được xem là trụ cột tư tưởng của Phật Pháp Đại Thừa, với đóng góp quan trọng trong các việc làm sáng tỏ duyên khởi và tánh không bằng lý trí. Trong buổi giảng dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng, Dalai Lama không né tránh một thực tế quan trọng. Trong Phật Pháp luôn tồn tại những cuộc tranh luận sâu sắc giữa các hệ thống tư tưởng khác nhau. Theo Ngài, điều này không phải là dấu hiệu của mâu thuẫn hay chia rẽ, mà là biểu hiện của một truyền thống sống động, nơi lý trí được tôn trọng. Ngài giải thích rằng ngay từ rất sớm, các bậc luận sư đã không ngừng phân tích lời dạy của Đức Phật dưới nhiều góc độ khác nhau. Mục tiêu không phải là bảo vệ quan điểm cá nhân, mà là làm sáng tỏ thực tại và loại bỏ hiểu lầm. Chính vì vậy, tranh luận nội bộ được xem là một phần thiết yếu của con đường học Phật. Dalai Lama đề cập đến hai hệ thống tư tưởng thường được nhắc đến nhiều nhất khi bàn về tánh không: trung quán và duy thức. Cả hai đều xuất phát từ lời dạy của Đức Phật, nhưng cách tiếp cận và trọng tâm phân tích lại khác nhau. Theo Ngài, duy thức nhấn mạnh vai trò của tâm trong việc kiến tạo kinh nghiệm. Thế giới được nhận biết không tồn tại độc lập với nhận thức, mà xuất hiện thông qua dòng tâm thức. Cách nhìn này giúp người học phá bỏ sự bám chấp thô vào thế giới vật chất bên ngoài. Dalai Lama cho rằng, duy thức đóng một vai trò quan trọng trong việc làm lung lay niềm tin vào thực thể cố định của ngoại cảnh. Khi thấy rằng kinh nghiệm phụ thuộc vào tâm, con người dễ nhận ra sự giới hạn của nhận thức thường nghiệm. Tuy nhiên, Ngài cũng chỉ ra rằng trung quán đi xa hơn. Trung quán không chỉ phủ nhận tự tánh của ngoại cảnh, mà còn phân tích và phủ nhận tự tánh của chính tâm thức. Theo cách tiếp cận này, không có bất kỳ pháp nào, kể cả tâm, có thể tồn tại độc lập. Dalai Lama nhấn mạnh rằng chính điểm này tạo nên khác biệt then chốt giữa hai hệ thống. Duy thức giúp phá bỏ chấp vào vật, nhưng vẫn có nguy cơ giữ lại một nền tảng tinh tế nơi tâm, được xem là thực thể tối hậu. Trung quán tiếp tục phân tích để tránh rơi vào sự bám chấp vi tế đó. Theo Ngài, tranh luận giữa trung quán và duy thức không phải là chuyện đúng sai tuyệt đối, mà phản ánh các cấp độ dẫn dắt khác nhau. Tùy căn cơ, một người có thể cần bắt đầu bằng việc giảm chấp vào ngoại cảnh, trước khi có thể buông bỏ sự bám chấp vào tâm. Dalai Lama cũng làm rõ lập trường của mình. Ngài nghiêng về trung quán, vì cho rằng cách tiếp cận này tránh được cả hai cực đoan một cách triệt để. Tuy nhiên, Ngài không phủ nhận giá trị của duy thức trong tiến trình tu tập. Ngài nhấn mạnh rằng, nếu không có truyền thống tranh luận này, Phật Pháp rất dễ bị đóng khung thành một hệ thống niềm tin cứng nhắc. Khi các quan điểm được đem ra phân tích, người học buộc phải tự mình suy xét thay vì dựa vào thẩm quyền. Dalai Lama cũng cảnh báo rằng nếu thiếu nền tảng lý trí, tranh luận có thể biến thành bảo vệ quan điểm cá nhân. Nhưng khi được đặt trên tinh thần tìm cầu chân lý, nó trở thành công cụ sắc bén để đào sâu trí tuệ. Theo Ngài, sự đa dạng trong tư tưởng không làm suy yếu Phật Pháp, mà giúp nó thích ứng với nhiều căn cơ khác nhau. Điều quan trọng không phải là bám chặt vào một hệ thống, mà là hiểu rõ mục đích của từng cách tiếp cận. Tập thứ 7 của series này nhằm làm rõ rằng tranh luận nội bộ không phải là điều cần tránh, mà là biểu hiện của một truyền thống coi trọng trí tuệ. Khi được tiếp cận đúng cách, những khác biệt này không tạo ra chia rẽ mà mở rộng tầm nhìn. Ở tập tiếp theo, series sẽ chuyển sang một khía cạnh khác mà Dalai Lama đặc biệt nhấn mạnh. Trí tuệ nếu không đi cùng từ bi, sẽ không thể dẫn đến giải thoát. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.